Đây, tạo ví dụ số 2 nha. Ví dụ data frame 1 đi. Rồi, đưa mấy cái này qua luôn ha. Rồi, làm một cái file mới đi. Ví dụ data frame 1. Rồi, import 4 dòng này vô ha. Import 4 dòng này vô, 1 2 3 4 giống như nãy đi. Giờ mình làm thêm cái bài tập về data frame đây. Rồi, bây giờ mình khai báo một cái list điểm 7 8 9 10. Rồi, tạo ra một cái list điểm. Một cái list thì nằm trong cặp mốc vuông đúng không? 8 9 10. Rồi, vậy là cái list này có 4 phần tử. Rồi, sau đó là tạo ra tiếp một cái danh sách sinh viên Tài, Tùng, Tính, Thanh. Rồi, một cái danh sách sinh viên có 4 người, 4 sinh viên nha. Ví dụ Tài, Tùng, Tính. Rồi, sinh viên. Đây, tạo ra hai danh sách, một danh sách điểm, một danh sách sinh viên. Rồi, tới đó chưa? Tới đó phải không? Đây, tiếp nha. Rồi, bây giờ mình tạo ra một cái data điểm hay chấm điểm, sinh viên hay chấm sinh viên. Rồi, phương pháp nha. Cái này nằm trong mốc gì? Mốc nhọn hay mốc gì? Mốc nhọn là cái gì? Từ điển hay list? Từ điển không? Rồi, mốc nhọn là từ điển ha. Rồi, mình tạo ra một cái data bằng mốc nhọn nha. Rồi, trong cặp mốc nhọn này mình ghi là điểm hay chấm điểm, tức là cái điểm này cái này là key, rồi sau đó value không? Value là lấy từ đâu? Lấy từ cái list điểm đúng không? Đây là một cái từ điển đúng không? Từ điển thì có key với gì? Value. Cái key là điểm, value là cái danh sách điểm đúng không? Value là cái list điểm. Rồi, sau đó mình tạo tiếp từ điển nữa là sinh viên. 7 cái ha. Rồi, mình tạo ra một cái key tên là gì? Sinh viên. Rồi, nhớ cái key mình cho nằm trong cặp nhảy nha. Vì sao? Vì nó là gì? Nó là chuỗi đúng không? Rồi, lấy từ sinh viên. Rồi, đây nha, cách ta làm vậy ha. Rồi, sau đó mình run cái data này ra thử. Rồi, run cái data này ra. Vậy là ở đây mình đang tạo ra một cái data mà nó là dạng từ điển đúng không? Rồi, nó là dạng từ điển. Còn dữ liệu của nó mình lấy từ đâu? Dữ liệu của nó mình lấy từ hai list đúng không? Rồi, vậy có phải đây nó tạo ra một cái từ điển, có một cái key là điểm, phải không? Mà giá trị của cái key là một cái list điểm đúng không? Giá trị của cái key này là một cái list điểm. Rồi, mình tạo ra một cái key là sinh viên, một cái giá trị của cái key này là một cái list tên 4 sinh viên. Rồi, ok không? Rồi, tới đó chưa? Rồi đó, bây giờ mình tạo ra cái data frame nha. Cái này mình có từ điển rồi đúng không? Cái này có phải là một từ điển đúng không? Vậy dữ liệu data của mình đang là một từ điển đúng chưa? Rồi, còn giá trị của cái từ điển mình chính là một cái list thôi. Bây giờ mình đi tạo cái data frame. Rồi, mình tạo cái data frame 1, dùng cái hàm data frame mình tạo dữ liệu từ cái data này. Rồi, giờ mình đi tạo một cái data frame 1. Rồi, mình dùng cái hàm data frame mình tạo lấy dữ liệu từ data để mình tạo data frame. Rồi, thử tạo nha. Rồi, vậy có phải mình tạo được một cái data frame thấy chưa? Mình tạo ra được một cái data frame. Trong đó điểm 7 thì có sinh viên tên Tài nè, điểm 8 là sinh viên Tùng nè, điểm 9 là sinh viên Tính nè, điểm 10 là sinh viên Thành nè. Rồi, ra không? Rồi, vậy là cái data frame 1 của mình á, dữ liệu được lấy từ đâu? Dữ liệu được lấy từ từ điển data đúng không? Mà dữ liệu của từ điển thì lại được tạo ra từ đâu? Từ hai cái list đúng không? Rồi, người ta tạo hai cái list, rồi sau đó người ta tạo cái từ điển data từ hai cái list đó, rồi sau đó là có từ điển rồi, có dữ liệu từ điển rồi, người ta đổ cái dữ liệu từ điển đó vào bên trong cái data frame. Vậy cái data frame DF1 mình có được sinh viên nào, điểm nhiêu không?
có phải mình biết được sinh viên nào điểm nhiêu không? Điểm 7 có sinh viên nào, điểm 8 có sinh viên nào, điểm 9 có sinh viên nào, điểm 10 có sinh viên nào. Rồi tới đó không? Bây giờ mình cũng làm cái chiêu giống nãy nha, là mình sẽ tạo ra một cái array ha, từ cái thư viện NumPy. Rồi giờ mình tạo ra một cái index. Rồi tạo ra một cái index nha. Rồi người ta tạo ra một cái index A, B, C, D, E. Rồi cái chuỗi này người ta dùng phương thức list để người ta tách ra. Mục tiêu là để làm key phải không? Làm index đúng không? Rồi khai báo một cái index có dữ liệu là A, B, C, D, E. Sau đó người ta khai báo một cái con là con 1, con 2, con 3, con 4, con 5. Con là cái cột nha. Bằng cột 1, cột 2, cột 3, 4, 5. Rồi cũng chấm list luôn. Rồi vậy mình có 5 cái cột tương với 5 cái index đúng không? Cột 1, cột 2, cột 3, cột 5 thì tương với, nếu là A thì tương cột 1, B tương đương con 2, C tương đương con 3, D tương đương con 4, E tương đương con mấy? Con 5. Rồi bây giờ mình tạo ra một cái list rộng. Mình tạo ra một cái list rộng. X là một cái list rộng. Rồi X là một cái list rộng nha. For i in range 25. Tại đây mình 5 là 25 nha. 5 dòng 5 cột. Mình append vô cái ký thôi. NumPy .random .random từ 1 tới 100. Tức là mình phát sinh ra từ 1 tới 100 ha. Mình tạo cái list có 25 phần tử đúng không? Mà 25 phần tử này nó nằm trong vòng từ 1 tới 100 nha. Rồi sau đó là mình tạo array x, lấy NumPy.array x. Tức là mình chuyển cái này sang cái array x bằng NumPy.array. Cái array mình học rồi phải không? Array học chưa? Array rồi. Thì ở đây người ta chuyển cái gì? Chuyển cái list này thành cái array đúng không? Chuyển cái list thành cái array đúng không? Tức là cái x của mình nó đang từ cái list nó chuyển thành gì? Thành cái array. Rồi sau đó mình reset 55 ha, để mình tạo ra cái array x. Rồi x bằng x. Cái reset này học chưa? Reset học chưa? Reset học rồi đúng không? Về coi lại cái NumPy nha. Đây. Mình tạo ra một cái mảng 5 dòng 5 cột có 25 phần tử. Rồi mình rinh x ra. Rồi. Đây, đây là mảng 25 phần tử đúng không? 5 dòng 5 gì? 5 dòng 5 cột. Rồi, vậy đầu tiên mình chuẩn bị dữ liệu cho cái mảng của mình. Hiện tại mình đang tạo ra một cái mảng có 5 dòng 5 cột, 25 phần tử. Cái mảng x của mình nha. Cái mảng x của mình đầu tiên là x là một cái list rộng. Rồi sau đó là mình dùng cái dòng lặp for với range để mình tạo 25 phần tử. Phải không? Chèn từng phần tử vô, và từng phần tử đó là ngẫu nhiên, được phát sinh từ thư viện Reading số nguyên. Rồi sau đó là mình chuyển cái list x thành cái mảng x bằng thư viện NumPy. Sau đó mình dùng cái phương thức reset để mình chuyển nó thành 5 dòng 5 cột. Rồi ra được cái mảng có 5 dòng 5 cột chưa? Rồi bây giờ tới đây mình sẽ tạo ra một cái data frame. Rồi giờ mình tạo ra một cái data frame 2. Giờ mình sẽ tạo ra một cái data frame 2 bằng mình dùng cái hàm data frame nha. Rồi giờ trong cái hàm data frame này mình truyền vô thứ nhất là cái x là cái gì? X là cái mảng đúng không? Rồi sau đó mình tạo ra cái index cho nó. Cái index của nó bằng cái index. Cái index bằng cái index của mình trên. Rồi sau đó là gì? Cái column bằng cái con. Column bằng cái con.
Rồi mình có cái column bằng cái con ha. Rồi sau đó mình rinh ra cái data frame 2 thử. Rồi ở đây là ý đồ người ta sẽ tạo ra một cái data frame từ cái mảng X, nhưng người ta tạo thêm một cái index và cái column cho nó. Rồi giờ mình chạy thử. Rồi vậy ở đây có phải đây là một cái mảng nó có index là A, B, C, D, E và cái column là cái con, đúng không? Còn nãy mình chỉ có cái mảng thôi. Hồi nãy mình chỉ có cái mảng đây thôi mà mình không có cái index với cái con. Hồi nãy mình có cái mảng đây đúng không? Đây có cái mảng, nhưng giờ mình thêm cái gì? Mình thêm cái index của cái mảng và mình thêm cái con của cái mảng. Đây. Vậy dòng A sẽ là cái này, còn cột 1 sẽ là cái này đúng không? Cột 1 sẽ là cột này. Dòng A sẽ là cái này, dòng B sẽ là cái này, dòng C sẽ là cái này. Vậy cái A, B, C, D này chính là cái gì? Là cái index. Vậy là khi mình tạo một cái data frame, mình phải chỉ định ra cái index và cái column. Index là cái dòng, còn cái column là cái cột. Rồi, và index của mình đang lấy là A, B, C, D, E. Còn cái column của mình là cái con, chính là cái con 1, con 2, con 3, con 4, con 5. Rồi. Vậy giống như mình tạo ra một cái bảng, nó có dòng, có cột, phải không? Đó, cái mảng là cái hình ở trên, còn cái data frame là cái hình dưới không? Phải không? Đây, mình so sánh đi. Đây là cái mảng nè. Đây là cái mảng nè. Còn cái này là cái data frame nè. Có nghĩa mình hiểu cái dữ liệu của cái mảng mình, giờ nó người ta đưa cái index vô,